Chào mừng bạn đến với kênh Tách Trà kể chuyện. Lưu ý video được tạo dựng và lồng tiếng bởi AI. Video chỉ mang tính chất giải trí và phục vụ cộng đồng. Mộ của tôi bị người ta phá tan hoang rồi. Tôi không hiểu nổi. Rõ ràng tôi chẳng có đồ tùy tán nào. Chỉ có mỗi bộ xương khô thì có gì hay ho mà phá chứ? Hay là tham nhan sắc lúc sinh thời của tôi? Tôi rất tức giận. Quyết định trá thi vùng dậy. Xẻng đập vào nắp quan tài. Đến tiếng thứ 7. Tôi không do dự phá quan tài xông ra. Ái chà, kẻ phá mộ tôi không chỉ có một người. Quả nhiên là ngươi. Xin chào, chúng ta quen nhau sao? Thời buổi này trộm mộ còn chơi cả trò nhập vai à? Thành chủ đại nhân. Thành chủ đại nhân. Bọn họ đưa tôi về thành. Tòa thành đó nghe nói tên là Tứ Vương Thành. Là một thành nhỏ hẻo lánh ven biển. Sau đó trong đại điện xa hoa của thành chủ phủ, họ bày từng tấm họa bì ra trước mặt tôi, để tôi tự chọn cho mình một lớp da. Nhưng tôi cảm thấy chắc chắn họ đã nhầm rồi. Hiểu rồi. Thành chủ thích tấm da này. Lập tức có người xúm lại, luống cuống tay chân mặc họa bì cho tôi. Tấm họa bì đó không biết làm bằng thứ gì. Tôi vừa khoác lên, đã thấy có một luồng khí huyết sinh ra từ trong cơ thể tôi, chạy thẳng lên đỉnh đầu, khiến tôi trong chớp mắt từ một bộ xương trắng biến thành một con người bằng xương bằng thịt sống sờ sờ. Mời các vị công tử vào trong. Một hàng nam nhân được dẫn vào, xếp hàng ngay trước mặt tôi. Nhìn lướt qua, ai cũng đều rất đẹp. Còn có chuyện tốt thế này sao? Bàn tay tôi muốn từ chối mà hơi run rẩy. Ánh mắt lại bất giác dừng ở người cuối cùng. Tim tôi đột nhiên ngừng đập. Trên đời này sao lại có người trông giống y hệt người trong mộng của tôi chứ? Tôi gần như yêu anh ấy ngay lập tức. Hoàn toàn không khống chế được ánh mắt của mình. Chỉ có thể chằm chằm nhìn anh ấy. Chào phu quân. Vừa rồi là ai đang nói chuyện vậy? Sao tôi cứ thấy như có người đang nói chuyện? Anh có nghe thấy không? Hả? Chắc là tiếng gió thôi. Cơn gió này cũng kỳ lạ. Sao thổi nghe cứ như đang gọi phu quân ấy nhỉ, ha ha ha. Ngươi đừng sợ, vị này. Ngươi tên là gì? Quốc Kim. Vị Quốc Kim công tử này, ngươi đừng sợ. Là người dưới trướng ta không hiểu chuyện. Thực ra ta cũng nhìn ra sự miễn cưỡng của ngươi. Ta mượn cớ giữ ngươi lại, thực ra là muốn trả tự do cho ngươi. Vậy tay của cô đang làm gì thế? Ta sợ lúc bọn họ bắt ngươi, có làm ngươi bị thương. Ta đang kiểm tra xem trên người ngươi có vết thương không. Cô nói cái gì? Quốc Kim công tử, ngươi đừng hoảng. Tôi không sao, nhưng cô có vẻ đang có chuyện đấy. Tôi nhìn theo ánh mắt của anh ấy, thấy họa bì trên người đang khoác lỏng lẻo, để lộ ra hình dáng bộ xương bên trong. Tôi bị lộ rồi. Tôi nhớ ra rồi. Kiếp trước tôi chết là vì háo sắc. Tiền kiếp của tôi cũng không phải là người, mà là một con quỷ nhỏ trời sinh trời dưỡng, sống ở núi Tiểu Ngư bên bờ Nam Hải hoang sơ. Tôi chẳng có bạn bè nào. Trò vui hàng ngày là treo mình trên cành cây hướng đông nam, đón ánh ban mai, tự treo ngược mình trên cành đào hướng đông nam. Có khi trên biển nổi mưa gió, liền lắng nghe tiếng sóng vỗ bờ. Có khi trời quang mây tạnh, tôi liền theo cành đào trèo xuống dưới vách núi, soi bóng mình dưới nước. Hóa ra đây chính là hồn thể của tôi. Những năm tháng đó,
Trên núi Tiểu Ngư luôn có những mảnh hồn vỡ trôi dạt từ biển vào. Đó là những phàm nhân đã chết ở nhân gian. Họ không tìm được nơi đầu thai, mơ hồ trôi dạt đến nơi này. Đã không biết lênh đênh trên biển bao lâu rồi. Vì vậy chỉ còn lại một đường nét nhạt nhòa. Khó khăn lắm mới giữ được hình người. Tôi lấy đầu ngón tay chạm vào những mảnh hồn vỡ đó. Liền thấy được cả một đời quá khứ của họ. Lúc còn sống thì vẫn là tôi đẹp hơn. Tôi vô cùng đắc ý. Mỗi lần soi bóng dưới nước, luôn nhịn không được mà hỏi mấy con cá bơi ngang. Cá nhỏ ơi, ta có phải là tiên tử xinh đẹp nhất thiên hạ này không? Cá chẳng thèm để ý đến tôi. Ngược lại có một con chim lớn từ phương Bắc bay tới. Ngươi e là chưa từng gặp qua mỹ nhân thực sự rồi. Vị huyền minh đại nhân ở Bắc Minh mới là tiên tử thực sự cơ. Nói thế làm sao tôi nhịn được. Tôi quyết tâm lao xuống biển. Nam Hải và Bắc Minh cách nhau hàng vạn dặm đường. Trên biển lại nhiều sóng gió. Tôi vượt muôn trùng dương, bị gió thổi, bị sóng đánh. Trôi qua 2 tháng, cuối cùng cũng bơi được đến Bắc Hải, gặp được huyền minh. Sau đó tôi nhận ra, câu hỏi tôi vừa hỏi trước đó đã phạm 2 sai lầm căn bản. Thứ nhất, tôi không phải người đẹp nhất thiên hạ. Huyền minh mới phải. Thứ hai, tôi không phải tiên tử. Huyền minh mới phải. Đối diện với một bức tranh tuyệt mỹ như vậy, nước dãi của tôi có thể chảy thành một cái Bắc Hải khác. Tôi là vị khách không mời mà đến của Bắc Minh, nhưng huyền minh không hề đuổi tôi đi. Tôi suốt ngày ồn ào bên cạnh ngài ấy. Ngài ấy cũng chẳng nói tiếng nào, suốt ngày chỉ ngồi tĩnh tọa nhắm mắt trên mặt biển. Một ngày kia tôi không nhịn được, bèn hỏi: ngài suốt ngày canh giữ ở đây làm gì vậy? Ngài ấy từ từ mở mắt ra. Đôi đồng tử màu nhạt khẽ liếc nhìn tôi. Hơi thở của tôi ngưng lại trong chốc lát. Ô hô! Ban đầu tôi chỉ thấy huyền minh đẹp, nhưng không ngờ ngài ấy lại lạnh lùng đến vậy. Tôi chính là thích kiểu mỹ nhân lạnh lùng vô cảm này. Tôi lập tức yêu ngài ấy luôn. Tôi quyết định ở lại Bắc Minh. Lúc đầu chỉ là khi huyền minh đang tĩnh tọa thì lén lút nhìn ngài ấy. Sau đó thành ra đường hoàng chống cằm nhìn ngài ấy chằm chằm. Về sau lại nảy sinh lòng tham lam hơn. Tôi thấy ngài ấy ở Bắc Hải một mình thật đáng thương. Sau này tôi trở về Nam Hải. Suốt ngày không được ngắm sắc đẹp như vậy. Cũng thật đáng thương. Tôi quyết tâm bắt trộm huyền minh về núi Tiểu Ngư. Tôi nhọc lòng khổ trí, mưu tính từ lâu, cuối cùng cũng nghĩ ra một cách cực kỳ chu toàn. Thế nhưng ngay lúc định ra tay, lại bị huyền minh phát hiện. Bởi võ lực ngài ấy quá cao, chẳng cần lý lẽ thuyết phục ai. Ngài ấy giết chết tôi luôn. Tôi suốt ngày rút trong đại điện không dám nhìn ai. Thành chủ đại nhân hà tất phải để bụng vậy? Ngài vốn dĩ đâu phải người, sao mà mất mặt được chứ? Tôi gào khóc còn to hơn. Không lâu sau họa sư cũng vẽ xong tấm họa bì mới. Họ dẫn tôi đến trước gương, mặc lại họa bì cho tôi. Một người phải dựa vào cái gì mới nhanh chiếm được lòng người khác? Dựa vào vẻ ngoài xinh đẹp. Tôi nhìn bản thân mình trong gương, xương sọ khá tròn trịa. Có coi là đẹp không? Thôi Giác đang mặc họa bì cho tôi liền khựng lại. Thôi vậy, tôi thường nghe người ta nói, vẻ ngoài xinh đẹp không bằng tâm hồn thú vị. Đứng trước một tâm hồn thú vị, xinh đẹp chẳng còn thú vị gì nữa. Đại khái là khiến người ta phải bật cười. Tôi nở một nụ cười với hắn. Tuy muốn nhe răng cười rộng tới mang tai. Ngươi xem ta có thú vị không? Thành chủ, chúng ta cứ mặc họa bì xong đã. Hiểu rồi, tôi buồn bã trong lòng. Lại ngoan ngoãn im lặng khóc. Không sao đâu, không sao đâu. Cho dù vẻ ngoài xinh đẹp và tâm hồn thú vị đều không có, chúng ta vẫn có thể dùng tài lực hùng hậu để chinh phục anh ta. Đúng rồi, tôi giờ là một thành chủ mà. Lẽ nào 4 phía tứ phương thành chúng ta thực ra được bao quanh bởi mấy mỏ khoáng sản? Cái đó thì không có.
Vậy lẽ nào Tứ Phương Thành của chúng ta nổi tiếng vì có nhiều mỹ nhân? Đúng rồi, Tứ Phương Thành chúng ta thứ nhiều nhất không phải mỏ quặng, cũng không phải mỹ nhân quỷ. Vốn dĩ chúng ta là một tòa quỷ thành mà. Ở nhân gian, người ta đều gọi Tứ Phương Thành của chúng ta là phong đô. Quỷ không thể luân hồi lại không có chỗ đi mới tới phong đô. Đâu chỉ là không nhiều, mà thực sự là rất ít. Hôm đó tìm cho đại nhân được 85 người. Đã là cực hạn rồi. Những điều này lẽ ra đại nhân phải biết chứ. Tôi cười gượng 2 tiếng. Chôn dưới đất lâu quá, nên quên bén đi. Vậy nói như vậy thì Quốc Kim cũng là một con quỷ rồi à? Cậu ta không phải. Cậu ta do thuộc hạ nhặt được ở ngoài thành. Một phàm nhân mà cũng vào được Tứ Phương Thành. Bây giờ, cậu ta lại là người duy nhất trong tòa quỷ thành này. Tôi không có can đảm đi gặp anh ấy. Suốt ngày rút trong đại điện không gặp ai. Đại nhân cứ mạnh dạn đi thử. Đảm bảo sẽ thành công. Ta không tin, lẽ nào đại nhân đường đường là thành chủ quỷ thành, lại sợ một phàm nhân như hắn sao? Tôi nghe một cái là biết đây là kế khích tướng. Buồn cười, tôi là loại người dễ dàng bị khích tướng dắt mũi sao? Tôi là vậy đấy. Tôi xuất hiện dưới chân tường biệt viện nơi Quốc Kim ở. Không phải tôi không thể đi cửa chính. Chỉ là sau đó tôi nghĩ lại. Quốc Kim dù sao cũng là một phàm nhân. Hôm đó tận mắt nhìn thấy một kẻ trông còn ra dáng người như tôi bị lộ xương ngay trước mặt anh ấy, chắc chắn đã bị dọa sợ rồi. Lần này nếu tôi nghênh ngang đi gặp, lỡ khiến anh ấy nhớ lại chuyện hôm đó thì sao? Hôm nay tôi trèo tường vào, nhìn trộm một cái trước, xem anh ấy có để lại tổn thương tâm lý nào không. Hành vi cử chỉ có bình thường không? Dù sao tôi tuy là một con quỷ háo sắc, nhưng cũng là con quỷ biết quan tâm đến người khác. Rồi tôi vừa thò đầu ra, đã thấy một người đứng dưới gốc cây tử vi. Áo trắng tóc đen, đôi lông mày dài thanh tú, đôi mắt thon dài sâu thẳm. Cuối cùng tôi dừng ánh mắt ở đôi môi kia. Nhịn không được mà nuốt một ngụm nước bọt. Ngay cả nữ tử cũng khó có thể dưỡng được đôi môi mềm mại như vậy. Đúng là Quốc Kim, không hay không khéo. Lúc này lại nghe thấy tiếng tôi trèo tường. Kiếm cũng không luyện nữa, chắp tay sau lưng cầm kiếm, khẽ ngẩng đầu nhìn tôi. Ê, trùng hợp quá, anh cũng đến đây rèn luyện thân thể à? Tôi thích đu xà đơn. Còn anh? Cô là Ái Chà Chà. Thôi giá không hổ là ác bá trong loài quỷ, trực tiếp làm người ta mất trí nhớ luôn. Thảo nào hắn nói chắc nịch như đinh đóng cột rằng tôi nhất định sẽ thành công. Thực ra tôi là phu nhân của anh. Phu nhân á? Đúng vậy, phu quân. Nhưng tôi cũng nhớ, hình như tôi chưa lấy vợ. Chủ quan rồi, hóa ra là mất trí nhớ chọn lọc. Đúng vậy. Anh quả thực chưa từng lấy vợ. Nhưng tôi cũng quả thực là phu nhân của anh. Tôi là phu nhân kiếp trước của anh. Ồ, tôi đang nói thật đấy. Năm xưa tôi ở Bắc Hải định mang Huyền Minh đi, chính là muốn đưa ngài ấy về núi Tiểu Ngư để thành thân. Huống hồ giờ Quốc Kim lại mang gương mặt giống hệt Huyền Minh, thì tính qua tính lại, châm chước một chút. Tôi nói thế này cũng không tính là nói dối. Nhưng để giải thích với Quốc Kim thì hơi khó. Tôi cố gắng kể lại tiền kiếp của hai chúng tôi. Một cách dễ hiểu nhất là thế này, lúc đó tôi là thần nữ trên Tiên Sơn ở Nam Hải. Còn anh là một con mực nhỏ ở Bắc Hải. Có một lần anh theo dòng hải lưu đến Nam Hải, vừa lúc nhìn thấy tôi đang ngồi trên cành đào, nhô ra vách núi mà hát. Vừa nhìn đã sửng sốt. Từ đó liền yêu tôi say đắm. Quốc Kim chăm chú lắng nghe, như đang đăm chiêu suy nghĩ. Tôi sợ câu chuyện tình yêu nhạt nhòa này không đủ làm cảm động trái tim anh ấy. Giọng điệu liền chuyển đổi, lặng lẽ tạo thêm bầu không khí. Thần nữ làm sao có thể yêu một con mực chứ? Chàng si tình ta một đời, tiếc hay đến cuối cũng không có được trái tim ta. Đây là kiếp thứ nhất. Về sau ta vẫn sống trên Tiên Sơn ở Nam Hải. Chàng lên núi hái thuốc, lại tình cờ gặp ta. Hóa ra chàng đã chuyển kiếp thành một thầy thuốc nhỏ, tên là Vĩ Sinh. Lúc leo núi không cẩn thận trượt chân, được ta cứu. Từ đó liền một lòng chung tình với ta. Thần nữ làm sao có thể yêu một phàm nhân chứ? Cho nên khi chàng hẹn ta dưới chân cầu, muốn bày tỏ tâm ý,
Ta đã không đến. Ai ngờ đêm đó trời đổ mưa to. Nước dâng cao sắp tràn qua cả bờ đê. Chàng cứ ôm cột mà bị chết đuối. Đây là kiếp thứ hai. Đến kiếp thứ ba. Là kiếp thứ ba. Tại sao? Hóa ra là cô. Là tôi sao? Thành thật mà nói, cái vụ ba đời ba kiếp đó toàn là tôi bịa ra cả. Tôi cũng không ngờ làm vậy mà được. Là người dưới trướng cô đã bắt tôi đến nơi này. Hôm đó trong đại điện chúng ta gặp nhau rồi. Chỉ là cô đã đổi gương mặt khác. Nên vừa rồi tôi không nhận ra cô. Anh không bị mất trí nhớ sao? Tôi cớ gì phải mất trí nhớ? Thôi Giác, tổ sư nhà ngươi. Vậy cô có biết đây là đâu không? Phong Đô. Còn gọi là Tứ Phương Thành. Thôi công tử đã nói cho tôi biết rồi. Anh làm gì vậy? Cô định cứ nằm trên tường nói chuyện với tôi mãi sao? Chứ sao? Tôi nghĩ, giả sử tôi thực sự có một trái tim, thì lúc này trái tim của tôi đã muốn nhảy vọt ra khỏi lồng ngực rồi. Tôi nắm tay Quốc Kim, nhảy từ trên tường xuống. Đợi một chút. Quốc Kim đột nhiên buông tay tôi ra, dẫn tôi đến bên chiếc xích đu trong sân. Cô ngồi đây một lát đi. Tôi ngơ ngác ngồi xuống chiếc xích đu. Đến lúc định thần lại, Quốc Kim đã xoay người đi vào phòng. Một lát sau anh ấy quay ra. Trên tay còn cầm theo một hộp thuốc. Anh làm gì vậy? Vừa rồi cô bám trên tường bị xước. Lòng bàn tay rách da rồi. Cô không nhận ra sao? Tôi quả thực không nhận ra. Bởi đây căn bản không phải là thân xác của tôi, mà chỉ là một lớp da được vẽ ra thôi. Thôi Giác gọi họa sư vẽ da cho tôi. Mỗi lần mặt họa bì vào, tôi tuy thấy khí huyết tràn trề, nhưng cũng chỉ là một loại cảm giác. Thực ra bên trong lớp họa bì đó, ngoài bộ xương của tôi, căn bản trống rỗng chẳng có gì cả. Vậy lòng bàn tay tôi rách ra cũng không chảy máu, mà chỉ lộ ra bộ xương trắng héo bên trong. Quả nhiên Quốc Kim nhìn chằm chằm lòng bàn tay tôi, lông mày khẽ nhíu lại. Tôi có chút lúng túng, bất an, muốn rụt tay về. Quốc Kim đột nhiên hỏi, sau đó thì sao? Sau đó gì cơ? Chẳng phải cô nói trước kia là thần nữ sao? Sau đó đã xảy ra chuyện gì khiến cô thành ra bộ dạng như bây giờ? Tôi thực sự không ngờ còn có chiêu này. Cũng thực sự không ngờ anh ấy không hề mất trí nhớ, mà lại tin lời tôi. Tôi kể cho anh nghe kiếp thứ ba. Đại ý là tôi ở trên Tiên Sơn, làm thần nữ hơn nửa đời người. Bị sự cố chấp của vĩ sinh làm cảm động, liền sinh lòng hiếu kỳ với nhân gian. Thế là hóa thành phàm nhân. Muốn đến thư viện học xem tình ái là gì. Tôi giả nam trang trà trộn vào. Thật là quá trùng hợp. Kiếp này thầy thuốc nhỏ đầu thai thành một thư sinh. Không chỉ học cùng thư viện với tôi, còn được phân cùng phòng ký túc xá. Củi khô lửa bốc, sống chung một phòng. Tự nhiên là lâu ngày sinh tình rồi. Chàng còn chẳng buồn quan tâm ta là nam hay nữ. Lúc đó chàng thậm chí còn tưởng ta là nam nhân. Chàng đã yêu ta như vậy. Tiếc rằng kiếp trước chàng quá nhút nhát. Mãi đến lúc chia xa với ta, cũng chưa từng thổ lộ tâm ý cho ta biết. Tự mình ôm tương tư thành bệnh. Tuổi đời còn trẻ đã ra đi. Về sau ta đến trước mộ chàng, nghĩ rằng chàng đã si tình với ta ba kiếp, cũng nên thắp cho chàng một nén nhang. Ai ngờ ngôi mộ của chàng đột nhiên nứt một khe. Từ trong đó bay ra hai con bướm quấn quýt. Ta thấy cảnh kỳ lạ này thì giật mình, nhất thời đứng không vững, ngã vào trong mộ. Lúc tỉnh lại, đã thành ra thế này. Đau không? Thật ra không có cảm giác gì. Nói như vậy, tôi không nên mang hộp thuốc tới.
Cô đợi tôi một lát nhé. Anh định làm gì vậy? Đỡ giùm cô trước ngực. Đưa tay ra đây. Tôi chỉ yêu chàng 3 kiếp. Phải. À. Không biết phải xưng hô với thành chủ thế nào. Hay là... Anh đặt cho tôi một cái tên đi. Hay là gọi là A Đạt đi. Hay là gọi là A Đào đi. Vậy còn anh? Tôi tên gì cũng được. Vậy gọi A Đường vậy nhé. Vậy A Đường này có từng yêu tôi không? Tôi đương nhiên là yêu anh. Cô vì sao lại yêu tôi? Bởi vì chúng ta dây dưa 3 kiếp, đời này lại tương phùng. Vậy thì có sao đâu, để tôi đến yêu anh. Ra là vậy. Cô xem, kiếp thứ nhất tôi đối với anh si tình một mảnh. Anh thực ra cũng không biết tâm tư của tôi. Kiếp thứ hai tôi ôm cột mà chết. Nhìn bề ngoài thì có vẻ là vì anh. Thực ra phải nói là tôi không biết linh hoạt. Đến kiếp thứ ba thì càng không cần nói. Đơn phương yêu cô thì cũng thôi đi. Lại còn hại cô thành ra bộ dạng như bây giờ. Cả 3 kiếp đều là do tôi tự đơn phương. Cho nên cô thực ra không nợ tôi gì cả, đúng không? Vậy cô hà tất phải yêu tôi. Thế nhưng hôm đó trong đại điện, vừa nhìn thấy anh là tôi đã yêu rồi. Kiếp này tôi yêu anh là duyên trời định. A Đào à, theo anh thấy, thế nào là yêu? Đợi cô nghĩ thông. Thế nào là yêu? Rồi hẳn đến yêu tôi nhé. Anh ấy thực sự là một người vô cùng dịu dàng. Sẽ cười rạng rỡ đỡ tôi từ trên tường xuống. Sẽ nắm tay tôi, vẽ một đóa hoa trong lòng bàn tay. Cứ giống như Huyền Minh trước kia. Ngài ấy tuy không hay để ý đến tôi, nhưng tôi làm ầm ĩ ở Bắc Hải như vậy, ngài ấy cũng chưa từng đuổi tôi đi. Quốc Kim mới là một tên ngốc. Sao tôi lại có thể không yêu anh ấy được chứ? Tôi yêu anh ấy chết đi được. Yêu đến mức vừa thấy anh ấy là tôi đã muốn lộ xương. Ngư Tinh lại tưởng tôi không yêu anh ấy. Chủ yếu vẫn là do tôi yêu quá kín đáo. Kín đáo đến mức anh ấy không cảm nhận được. Như vậy không được. Tôi quyết định theo đuổi Ngư Tinh tử tế. Để anh ấy cảm nhận được tình yêu mãnh liệt của tôi. Mọi tình yêu đều bắt đầu từ một vẻ ngoài xinh đẹp. Câu này tôi đã nghe 2 lần rồi. Tôi chỉ là một bộ xương khô. Ngươi đâu phải không biết. Ý ta nói là mọi tình yêu đều khởi đầu từ vẻ ngoài xinh đẹp. Đại sư, tôi ngộ ra rồi. Thế là chỉ trong một ngày, cửa chính thành chủ phủ mở rộng. Tất cả họa sư trong thành đều được mời đến phủ làm khách. Một ngày sau, tôi khoác họa bì mới cố ý gặp anh ấy. Tôi đã suy nghĩ 3-4 ngày. Vẫn là yêu anh. Còn yêu hơn cả lần trước gặp anh nữa. Cô là A Đào sao? Cô lại đổi bộ dạng rồi à? Đúng vậy, đúng vậy. Đẹp hơn trước nhiều rồi. Vậy thì anh có yêu tôi chút nào không? Vẫn còn ngây thơ. Rất là dễ thương đáng yêu. Một người đàn ông nếu thực lòng muốn khen một người phụ nữ đẹp, sẽ có cả vạn cách nói. Chỉ khi không biết khen gì nữa, mới dùng đến 2 từ đáng yêu. Vẽ mặt nhọn một chút, mắt đừng vẽ tròn quá. Đuôi mắt xếp lên một chút. Dưới mí mắt trái điểm thêm một nốt ruồi. Phải đi theo phong cách mèo hoang gợi cảm cơ. Tôi yêu anh. A Đào tới rồi. Bánh tử vi mới làm đây. Nếm thử không? Không, tôi đang giảm cân. Tôi thấy A Đào vóc dáng đã rất tương đối rồi. Đâu cần phải giảm cân. Cân đối á.
Vẽ cho tôi to lên một chút. Tôi yêu anh. Lần này cũng là trùng hợp. Trùng hợp quá nhỉ. Đau quá. Em sai rồi. Đào này. Không cần phải quá để tâm đến ngoại hình như vậy. Bộ dạng ban đầu của cô đã rất đẹp rồi. Tôi vốn dĩ là một bộ xương khô. Đẹp chỗ nào chứ? Uất Kim đích thân vẽ cho tôi một gương mặt. Nhìn kỹ lại có chút giống tôi. Của ngày xưa, khi vẫn chưa bị Huyền Minh giết chết. Tôi mang đi nhờ họa sư chỉnh sửa lại. Làm thành một tấm họa bì mới. Mặc vào, chạy đến trước mặt Ngư Tinh. Xoay vòng vòng khoe với anh ấy. Đẹp không? Đẹp. Vậy anh có yêu tôi thêm chút nào không, cô bé ngốc? Dựa vào nhan sắc quyến rũ là không được rồi. Dù sao thì Ngư Tinh. Tự bản thân anh ấy đã rất đẹp rồi. Vì ngoại hình mà yêu tôi. Không bằng tự soi gương yêu chính mình cho xong. Muốn chiếm được trái tim một người đàn ông, trước tiên phải nắm dạ dày anh ta. Đây là bánh hạnh nhân, đây là cá nướng đường tuyết. Đây là bánh cuộn như ý. Bánh cuộn như ý. Bánh như ý, đây là tôm luộc. Có tôm đấy. Chỉ là lửa canh chưa chuẩn lắm. Nên nhìn tôm với mấy hòn đá phía dưới. Hơi giống nhau, dính là một. Đây là canh miếng đậu phụ. Nấu hơi lâu một chút. Có lẽ nước canh đã cạn rồi. Hay là coi như món chính đi. Thôi bỏ đi. Hay là ra ngoài ăn nhé. Tình tiết này tôi biết rõ. Cho dù nữ chính nấu ăn có dở đến đâu. Cái này cũng không tồi. Ta tuy không thể dùng tài nấu nướng để giữ chân chàng. Nhưng có thể dùng tiền tài. Làm mờ mắt chàng. Lúc này màn đêm vừa buông. Đèn hoa đã lên. Trong thành đầy những đốm ma trơi xanh biếc. Đúng lúc náo nhiệt nhất. Ta sánh bước cùng Ngư Tinh. Đầu tiên thấy một cô bé ngồi ven đường. Đi thêm 2 bước nữa. Xem bức thanh minh thượng hà đồ ta vừa xăm tháng trước này. Ngươi nói xem có đẹp không? Thế này thì là gì? Thời buổi này xăm hình đã lỗi thời từ lâu rồi. Bây giờ thịnh hành là xỏ khuyên cơ. Ngươi xem của ta này. Hôm qua tìm thợ rèn lục ở thành Tây đánh cho bộ thất tinh bắt đầu. Đánh nguyên bộ còn được giảm 12%. Sao vậy? Không có gì, ta chỉ lo tỷ vừa thấy là thấy phiền. Trong lòng cảm thấy sợ hãi. Cũng có chút sợ thật. Tình cảnh trước mắt thế này. Vẫn cảm thấy hơi sợ. Ây da, đột nhiên thấy an tâm hơn nhiều. Người đàn ông này thật xấu xa. Ngư Tinh nhà. Ngươi quả thực sợ họ sao? Nếu ta không có lớp họa bì, dung mạo có khi còn đáng sợ hơn họ. Đến lúc đó, ngươi cũng sẽ sợ ta chứ. Đào. Nương ơi, nương ơi. Vĩ Sinh. Ngươi vẫn đứng đợi ở đây à? Cô nương đó sẽ không đến đâu. Đợi đến nửa đêm trời đổ mưa. Ngươi lại sắp bị nước cuốn mất, ta biết mà. Ta chỉ là có chút nhớ nàng ấy. Nên đứng ở đây một lát thôi. Đại nương. Đại nương vội vội vàng vàng định đi đâu vậy? Ta dẫn bọn nhỏ đến nhà Sơn Bá xin chén rượu mừng đây. Hôm nay là ngày đại hỷ của cậu ấy với anh Đài. Khi còn sống họ chưa được bái thiên địa. Hôm nay phải bù lại tiếc nuối khi xưa. Cả làng đi cả rồi. Ngươi biết đấy. Lúc ta còn sống chẳng có lấy một đứa con. Chết đi lại hay. Bao nhiêu đứa nhận ta làm nương. Ta nuôi không xuể. Đi làm thuê thì không thể nào. Đành đi xin ăn khắp nơi sống qua ngày. Lương chúc hóa bướm. Ta đúng là trăm miệng không cãi nổi. Không phải đâu, thật ra là thế này. Được rồi, ta thừa nhận. Để giữ ngươi lại. Ta quả thực, khi nói về quan hệ giữa chúng ta, có dùng chút thủ pháp phóng đại tô vẽ. Nhưng có một điều chắc chắn là thật.
Thích ngươi, ta thích ngươi là thật. A Đào, Ngư Tinh đã giảng đạo lý với ta nhiều lần, nhưng lần này ta đột nhiên không dám nghe nữa. Ta sợ nghe lời từ chối của cậu ấy, sợ bản thân mãi vẫn đứng yên ở chỗ cũ. Tóm lại mặc kệ ngươi tin hay không, Tứ Phương Thành một năm chỉ mở cửa một lần. Tết Trung Nguyên ở nhân gian mới qua bao lâu? Ngươi còn phải ở đây hơn nửa năm nữa. Vậy đến Tết Trung Nguyên năm sau, ngươi sẽ để ta đi chứ? Cậu ấy quả nhiên vẫn muốn đi. Đương nhiên, vậy sau khi ta đi, ngươi có nhớ ta không? Tất nhiên rồi. Cái tên A Đào này quả nhiên không gọi nhầm. Chỉ có điều phải là chữ Đào trong ngơ ngẩn mới đúng. Ngươi đáng lẽ phải nói, sẽ bảo Thôi Dắt tìm cho ngươi một đám người mới, để ngươi chọn ra một người tốt nhất. Vài hôm sau là không còn nhớ ta đi đâu nữa. Chẳng phải nói ra ngoài để ăn cơm sao? Đưa ta đến tiệc cưới đó xin chén rượu mừng đi. Ta vốn luôn kín đáo, lần này vi hành, thấy trong thành một mảnh thanh bình, rất là hài lòng. Cũng không vì thân phận thành chủ của ngươi mà liếc nhìn ngươi. Quả thật không tồi. Thật vui quá đi. Từ rất lâu trước đây ta đã nghĩ, nếu có một tòa thành như thế này, những cô hồn không nơi nương tựa đều đến đây sống. Ta cũng sống ở đây. Mọi người cùng sống như những ngày còn sống. Phồn hoa chẳng khác gì nhân gian, thì tốt biết mấy. Này, ngươi xem, giờ ta đang ở trong một tòa thành như vậy đây. Thật tốt, ngươi cũng vẫn đang ở bên cạnh ta. Ngươi say rồi. Ta say rồi sao? A Đào, ngươi xem ta là ai? A Đào, ngươi từng nghe về Bắc Hải chưa? Có một loài cá như vậy, thân dài mấy trượng. Thế nhân không biết tên nó, lại bị nhốt trong một vùng biển. Không ra được, cũng không có nơi nào để đi. Rồi sao nữa? Hết rồi. Sao lại hết được? Thế con cá đó, nó có thoát ra được, tìm được tự do không? Không. Tại sao? Bởi vì A Đào, ngươi chẳng phải luôn hỏi ta, rốt cuộc tình yêu là gì sao? Bây giờ ta sẽ nói cho ngươi biết. Khóe miệng ta hình như hơi đau lòng. Bị người ta khoét một dao ngay giữa tim. Sao mà không đau được? Tiếng ê thùng thùng ở trong đêm trăng hôm đó, không phải là ảo giác của ta, mà là ta thực sự đã có một trái tim ấm áp, biết đập rộn ràng. Trước kia Ngư Tinh nói ta không hiểu tình yêu là gì. Hóa ra không phải là cái cớ thoái thác, mà là lời thật lòng. Một bộ xương khô ngay cả trái tim cũng không có, làm sao biết được tình yêu là gì chứ? Nhưng khi ta thực sự có một trái tim, cậu ấy lại biến mất rồi. Ngư Tinh như chưa từng xuất hiện trong Tứ Phương Thành. Ta tịnh dưỡng ở phủ thành chủ hơn nửa tháng. Có khi lên lầu nhìn ra xa, ngắm vạn nhà lên đèn, có khi ngả lưng trên nóc nhà, ngắm sao đầy trời, có khi lại trốn trong phòng. Chẳng đi đâu cả. Trong phủ thành chủ có tàng thư các. Ta tiện tay rút một cuốn sách, cứ thế đọc cả một ngày. Sách kể, thuở bàn cổ khai thiên lập địa. Nữ oa nặng ra con người. Minh phủ lại chưa được lập. Thế nên người chết đi, hồn phách nhân tộc không có chốn nương thân, chỉ có thể trôi dạt trên biển. Về sau có vị tiên nhân không đành lòng nhìn, liền dùng đá núi Côn Lôn xây Tứ Phương Thành. Chỉ vào không ra, chuyên thu nhận những linh hồn không được vãng sinh. Về sau thiên đạo định hình, lập ra Minh Vũ. Nhân tộc có luân hồi, tiên nhân lại mở cho Tứ Phương Thành một cánh cửa, cho phép những linh hồn muốn vãng sinh vào ngày rằm tháng 7 hàng năm bước ra quỷ môn, qua Hoàng Tuyền, vào U Minh Ti, đi tới vãng sinh. Thôi Giác hầu hạ bên cạnh, thu hết mọi chuyện vào trong tầm mắt. Một ngày nọ cuối cùng không nhịn được, hỏi thành chủ: hay là ngài cứ khóc ra đi. Nếu ngài cần, ta có thể cho ngài mượn bờ vai. Thôi Giác, ngươi ở Tứ Phương Thành này bao lâu rồi? Tầm 100 năm rồi nhỉ? Có lẽ đến cả 1000 năm rồi.
Thật sự là rất lâu rồi. Vậy sao ngươi không đi? Bước ra khỏi Tứ Phương Thành này. Đến Hoàng Tuyền, đến U Minh Ti. Bước vào một kiếp người mới. Tự do tự tại biết bao. Lương Trác. Các người xem. Đó chẳng phải là Tân Khoa Thám Hoa Thôi Giác sao? Hai má như hoa đào đua nở. Một ánh mắt như hồ thu lạnh soi bóng người. Đúng vậy. Cuộc sống mới cố nhiên là tốt. Nhưng trong lòng ta có cố nhân. Không nỡ lãng quên. Vậy ngươi nói xem, vì quyến luyến bóng hình cố nhân mà coi một bóng hình khác là người ấy, như vậy là đúng sao? Đương nhiên là không đúng. Bởi vì quyến luyến vốn dĩ đã là sai lầm. Vĩ Sinh mỗi ngày đều phải đến dưới chân cầu đợi. Thực ra trong lòng hắn rất rõ, hắn căn bản không đợi được cô nương trong lòng. Vì năm xưa cô nương đó đã lỡ hẹn với hắn, sau này cũng không đến Tứ Phương Thành. Nhưng hắn thật sự rất nhớ nàng ấy. Nỗi nhớ ấy qua hàng ngàn năm tháng năm lên men, cũng chưa từng phai nhạt, trái lại càng trở nên sâu đậm. Vậy nên mỗi khi nỗi nhớ nhiều đến không chịu nổi, hắn lại đến dưới cầu đứng một lát, nhớ lại sự mong đợi ngập tràn thuở xưa, là lại có thể trở nên vui vẻ thỏa mãn. Thôi Giác mỗi năm đến Tết Trung Nguyên đều tiễn một số linh hồn vãng sinh ra khỏi thành. Y canh bên cổng thành, nhìn vẻ mặt họ, hoặc là vui mừng, hoặc là mong chờ. Lẽ nào y không biết vãng sinh là tốt sao? Đi ra ngoài rồi, là vô số những kiếp người có thể có. Cứ khư khư ở đây, lại chỉ là năm này qua năm khác không thấy ánh trời. Lòng người từ xưa không thoát khỏi quyến luyến. Vĩ Sinh là vậy, Thôi Giác cũng vậy. Ta lại có khác gì đâu. Ta vô tình chạm vào đầu ngón tay cậu ấy, nhìn thấy quá khứ của cậu ấy. Đó là một mảng trống không. Thực ra cũng không khó đoán, một phàm nhân làm sao vào được Tứ Phương Thành, lại làm sao có dung mạo giống hệt Huyền Minh. Cậu ấy không phải phàm nhân, mà chỉ là một con rối, là loại quỷ vô tâm, giết không chết. Phải khiến nó sinh ra trái tim, lấy tâm huyết, mới có thể chết. Huyền Minh chắc hẳn ghét cay ghét đắng việc ta đeo bám khi xưa. Kiếp trước giết ta còn chưa đủ, nay ta đã thành một bộ xương khô, chàng vẫn muốn tạo ra một con rối để giết ta thêm lần nữa. Nhưng ta lại tham luyến. Trước kia ở núi Tiểu Ngư, ta đã gặp biết bao linh hồn, xem hết cả một đời của họ, nhưng sau cùng vẫn chỉ là khách qua đường. Ngày qua ngày, năm qua năm, ta cứ canh giữ bên vách núi như vậy, ngắm mặt trời mọc, mặt trăng lặn, chỉ thấy sống có gì vui, chết có gì đáng buồn, cho đến khi ta gặp Huyền Minh. Bắc Hải tĩnh mịch biết bao, nhưng dưới sự náo nhiệt của Nam Hải lại chẳng phải cũng tĩnh mịch sao? Vết thương trước ngực ta lành cực kỳ chậm, tịnh dưỡng hơn nửa năm vẫn chưa khỏi. Lại đến trước Tết Trung Nguyên, vào lúc màn đêm buông xuống, cổng Tứ Phương Thành mở rộng. Ta cùng Thôi Giác đứng ở cổng thành, tiễn trăm quỷ xuất thành. Bỗng có tiếng cười trẻ con. Ta hướng theo tiếng mà nhìn sang. Đại nương, năm nay bà cũng xuất thành sao? Ta đến tiễn mấy đứa nhỏ này. Số ta khi sống không tốt, hồi nhỏ bị cha mẹ bán cho người ta, bị đàn ông đánh cả đời, chưa từng được sống này tử tế. Giờ làm cô hồn lại thấy tự do. Mà mấy đứa nhỏ này còn bé, chúng chết yểu khi còn nhỏ, chưa hiểu được gì, đã thành quỷ hồn, nay đã có cơ hội luân hồi, biết đâu có thể đầu thai vào nhà tử tế. Năm nay ngài cũng không đi sao? À, vâng, ta cũng chỉ đến tiễn bọn nhỏ thôi. Cô nương đó có gì tốt? Năm xưa nàng ta đã không đến gặp ngươi, giờ e rằng sớm đã luân hồi không biết bao kiếp rồi. Ngươi vẫn không buông được sao? Có lẽ qua thêm một năm nữa, ta sẽ buông được chăng? Đoàn người xuất thành đầu thai đã xếp một hàng rất dài. Họ từ Tứ Phương Thành đi ra, đến Hoàng Tuyền vẫn còn một quãng đường rất xa. Nhưng họ dường như thấy cuộc sống mới đã ngay trước mắt. Chỉ có những đứa trẻ quỷ kia, chúng không biết con đường phía trước nghĩa là gì, cũng không biết phía sau chính là cuộc chia ly vĩnh viễn. Một chân vừa bước khỏi Tứ Phương Thành, trong mắt đầy sự hiếu kỳ, chỉ coi như đó là một chuyến đi mới. Vui vẻ vô cùng. Đại nương dẫn chúng đến, trên mặt bà ấy vẫn mỉm cười, khóe mắt lại đỏ hoe. Hồi lâu sau bỗng quay người lại, vội vã lau đi giọt nước mắt.
Ta đứng ở cổng thành không biết bao lâu. Lâu đến mức người tìm kiếp mới đã đi tới bờ bến mới. Còn kẻ chấp mê thì vẫn cứ chấp mê. Lâu đến lúc sắc trời dần tối. Ta nhìn cánh cổng đang từ từ khép lại. Trong lòng bỗng rung động. Đột ngột lao mạnh về phía cổng thành. Ta cũng không biết mình đang nghĩ gì. Nhưng ta lờ mờ, cảm thấy nếu cứ ở lại Tứ Phương Thành thế này, thì cả đời này cũng không thể gặp lại Huyền Minh được nữa. Thành chủ, xin đừng xuất thành. Thành chủ. Đó là ai? Ngươi là ai? Ta canh giữ ở đây là vì ngàn năm trước ta đã đánh cược với một người. Ván cược này phải do ngươi giải. Ta không kịp phản ứng. Trước mắt đã không còn là một mảng hỗn độn, mà là những cảnh tượng biến đổi chóng mặt. Cảnh tượng lật từng trang một. Ta nhìn thấy sự khởi nguồn của vạn vật. Khi ấy đất trời vẫn chưa phân chia. Bốn phương chỉ là một mảng hỗn độn. Đột nhiên có một ngày, trong hỗn độn thai nghén ra vị thần đầu tiên. Đó chính là Bàn Cổ. Về sau Bàn Cổ vung búa khai thiên. Khí nhẹ bay lên thành thanh thiên. Ánh trời tuôn xuống. Thế là có nhân gian. Ta nhìn cảnh tượng trước mắt, chỉ thấy vô cùng kỳ lạ. Đây là ván cược gì? Và có liên quan gì đến ta? Trong chốn hỗn độn, ngoài thanh khí, còn có cực ác và đau khổ hòa lẫn vào nhau. Gọi là trọc khí. Nhân gian không chịu nổi trọc khí này. Thế nên thượng thương tách ra u minh chi địa, lại khiến trọc khí cực ác bẩm sinh hóa hình. Trấn thủ nơi u minh chi địa, Bắc Hải tĩnh mịch. Quanh năm không thấy ánh trời, không một tiếng động. Chính là mảnh đất u minh mà thượng thương đã tách ra. Năm đó lần đầu ta gặp Huyền Minh ở Bắc Hải, thấy chàng dung mạo kiều diễm, mở miệng là gọi chàng là tiên tử yêu kiều. Chàng căn bản không phải tiên tử. Chàng đến từ chốn hỗn độn, ngày qua ngày hấp thụ trọc khí. Về sau Bàn Cổ khai thiên, ánh sáng rọi xuống nhân gian, chàng lại trở thành cực ác. Chúng ta thường nói người chết hóa quỷ, thực ra không chính xác. Sau khi người chết, nhục thân mục nát, thứ còn lại đi vào luân hồi. Đó gọi là hồn phách. Còn cái gọi là ác quỷ, là sinh ra trong chốn hỗn độn, là ác linh khó thấy ánh mặt trời. Huyền Minh chính là một ác quỷ sinh ra ở đáy cửu u như vậy. Nhưng trời cao từ bi, đã cho chàng một cơ hội. Thiên đạo tách ra Bắc Minh, chỉ dẫn ác linh nhập biển, lại lệnh cho chàng trấn giữ Bắc Minh, trấn giữ 3.000 ác quỷ. Nếu ngàn vạn năm sau oán khí của ác quỷ tan hết, chàng cũng coi như rũ sạch tội nghiệp, có thể được vãng sinh. Nhưng mà chuyện này vốn dĩ không phải lỗi của chàng. Đúng vậy, nhưng thiên đạo vô tình, vốn dĩ phải như vậy. Vậy chàng năm xưa giết ta là vì oán khí chưa tan sao? Chàng không thể ra khỏi Bắc Hải. Đó là lúc thiên địa vừa mở, đơn độc một mình chuộc tội bẩm sinh của chính mình. Huyền Minh thật ra cũng thấy chẳng sao cả. Thế nhân nhắc tới ác quỷ luôn bất giác sinh lòng sợ hãi. Huyền Minh không chỉ là quỷ, mà còn là con quỷ hung ác bậc nhất. Dù sao cũng phải chết. Chết ở đâu mà chẳng là chết. Vậy thì canh giữ Bắc Hải đến chết thôi. Vừa hay chàng cũng lười nhúc nhích. Vì sao chứ? Các người làm tiên làm yêu làm người đều có ngày tháng tốt đẹp. Chỉ có ta một mình, phải canh giữ vùng biển tăm tối này. Thế nên có một ngày, khi con quỷ nhỏ đó trốn khỏi Bắc Minh, chàng đã nhắm mắt làm ngơ. Trốn đi đi. Tốt nhất là lật tung cả thiên địa này lên. Mọi người cùng chết hết mới hay. Cho đến một ngày, chàng nghe thấy tiếng hát, là một đoạn ca dao rất khó nghe. Khi đó Bắc Hải còn có một con cá. Con cá muốn rời Bắc Hải về với tự do. Huyền Minh đồng ý thả nó đi. Điều kiện là giúp chàng mang theo một câu nói. Thế là chàng thổi một hơi. Mặt biển nổi cơn gió lớn. Cá lớn mọc ra đôi cánh, hóa thành loài chim, nương gió mà bay lên, vút thẳng lên cao. Cá nhỏ, ngươi nói xem, ta có phải là tiên tử xinh đẹp nhất thiên hạ này không? Ngươi e là chưa từng gặp mỹ nhân thực sự rồi. Vị Huyền Minh đại nhân ở Bắc Minh mới là tiên tử thực sự cơ. Ai mà ngờ trên đời này lại có kẻ ngốc như vậy. Chỉ vì một câu nói không đầu không đuôi, đã vượt muôn trùng đại dương đi mãi về phía Bắc. Hôm đó cũng không biết là thời khắc nào trong ngày.
Cô ấy xuất hiện ở đường chân trời. Ngươi suốt ngày canh giữ ở đây làm gì? Chờ chết. Huyền Minh gần như ngay lập tức nhận ra cô ấy. Đó là con quỷ nhỏ không biết bao năm trước đã trốn khỏi Bắc Ninh. Huyền Minh trong những ngày sau đó dường như cũng từng nhớ lại đoạn ấy. Cô ta đeo bám dai dẳng, mặt dày, đuổi cũng không đi, thực ra cũng chẳng thông minh gì. Một con quỷ thế này mà năm xưa cũng trốn được khỏi Bắc Minh. Biết nó kém cỏi thế này, lúc đầu thà rằng đừng nhắm mắt làm ngơ, cho nó chạy đi. Nếu khi xưa chàng không thả ta đi, ta có còn linh hoạt như bây giờ không? Có lẽ cũng giống những kẻ run rẩy câm nín dưới biển kia. Đó là những kẻ khôn ngoan. Họ sợ chàng. Chàng đặt tên cho ta là Đào. Hóa ra ê đào thì có nghĩa là quả đào sao? Tầm mắt của ta nhìn thấy cũng chỉ có vài gốc cỏ tranh này. Hình như cũng có chút thú vị. Chàng nghĩ. Chàng quả nhiên là con quỷ tham lam. Tham, sân, si, vọng đều chiếm đủ cả. Dù sao thì tầm mắt chàng nhìn thấy lại hoàn toàn là một con quỷ nhỏ. Ngốc nghếch như vậy thôi. Ngươi là thiên đạo phải không? Ván cược của các người là gì? Huyền Minh đã bày ra một ván cờ lớn. Chàng đã giết ta, dùng ngọc cung lôn nặng lại xương cốt cho ta, chôn ta ngoài tứ phương thành, chờ người đời sau đánh thức ta. Sau đó chàng đem vực sâu của bầy ác quỷ dời từ Bắc Minh tới núi Độ Sóc. Từ đó 3.000 ác quỷ do ta trấn áp. Chàng muốn ta mang thân ác quỷ mà hưởng vô lượng công đức. Thế nên thiên đạo cũng không làm gì được ta. 7 năm trước chàng giết ta. 7 năm sau, sao chàng không tự tới mà tha thứ cho sự yếu đuối của ta? Chàng không sao cả thì cớ sao không tự tới, mà chỉ phái một con rối tới thôi? Tại sao chứ? Ngươi thực ra vẫn còn lựa chọn khác. Ngươi là thể chất thần tiên bẩm sinh. Đợi tà khí tan hết, công đức viên mãn phi thăng, trở thành thần linh, là từ đây sẽ hoàn toàn tự do, có thể đi đến bất kỳ nơi nào ngươi muốn. Chàng đang ở đâu? Ác quỷ bị trấn áp dưới tứ phương thành. Lối vào nằm ở núi Độ Sóc cách thành 30 dặm về phía nam. Chàng canh cánh cửa quỷ môn ở nơi đó. Đến nay đã ngàn năm trôi qua rồi. Lúc đầu ngươi đến tứ phương thành thế nào? Đó là giấc mộng trước khi ta chết. Không muốn đi luân hồi, nên cứ trôi dạt trên biển. Nhưng lên đên bao ngày thực sự không gắng nổi. Có một vị tiên nhân đã cứu ta. Chỉ là ông ấy muốn xây một tòa thành. Ngàn năm sau, ta phải thay ông ấy đóng một cố nhân. Hỏi ta có đồng ý không? Tất nhiên là ta nói có. Hèn gì ta yêu mưu tinh, lại dậm chân tại chỗ. Ngươi mới không ngừng xúi giục, lại còn nói chắc nịch sẽ thành công cơ mà. Ông ấy lúc đầu đặt tên tứ phương thành có nói gì không? Ông ấy chỉ nói một tòa thành vung vức 4 góc thì gọi là tứ phương. Si tình đến thế đấy, vì ông giữ chút quá khứ ấy mà chịu cảnh giải dầu mưa gió trên biển, thật đáng thương. Vậy nếu ta có một tòa thành thì hay biết mấy. Đem những vong hồn mình không nỡ quên giữ lại trong thành, kể cho người khác nghe như một câu chuyện. Như vậy cho dù sau này họ rời đi, gọi là tứ phương thành, trong thành có một đôi gia nhân, ngươi làm thành chủ cũng sẽ có người thay họ nhớ tới. Phu quân, lúc đó mặt ta chưa dày như bây giờ. Ngại không để chàng nghe thấy lời ca hát đang dở lại trốn sang một bên. Đến sau này chính ta cũng quên mất, mà hóa ra chàng vẫn luôn ghi nhớ. Từ nơi này đi vào, có lẽ sẽ là lửa thiêu đốt tâm can, vạn kiếp bất phục. Cũng có thể là núi đao biển lửa, không thấy ánh mặt trời. Nhưng đều không sao cả. Bởi vì người ta rất muốn gặp. Đang ở ngay phía sau cánh cửa đó. Chuyện gì cũng không bàn với ta. Chuyện gì cũng tự quyết định thay ta. A Đào. Nàng đến đây làm gì? Chàng đã có bản lĩnh gánh vác như thế, cớ sao còn phải tạo một con rối đến tứ phương thành để bầu bạn với ta chứ? Ở cùng nhau đến già không tốt sao? Lẽ nào chàng không muốn ta đến? Nàng có biết nếu đến nơi này, thiên địa nhật nguyệt tự do đều không còn nữa. Nhưng nơi này có chàng. Cho nên, A Đào, ta rất vui. Khi xưa ta một mình canh giữ Bắc Minh hàng vạn năm, cũng không một lời oán thán. Nhưng ta cũng rất sợ nàng không đến. Ta là một kẻ tham lam vô độ biết bao. Tham một chút sự ấm áp, qua kẻ hở biết được nàng cách ta gần đến vậy mà vẫn kìm lòng không đến gặp nàng. A Đào, ta và Huyền Minh, chúng ta đều không phải là những kẻ thông minh. Do đó, trong những năm tháng dài đằng đẵng trước đây, ngập tràn hiểu lầm, lại bỗng nhiên nhớ tới tứ phương thành dưới vầng trăng sáng năm xưa.
Là Huyền Minh trong dáng dấp ngư tinh đã kể cho ta câu chuyện ấy. Con cá đó, đến cuối cùng cũng không tìm được tự do của riêng nó. Nhưng như vậy thì có sao đâu. Nó sớm đã tìm thấy thứ đối với nó trân quý hơn tự do gấp vạn lần. Cho nên không sao cả. Những tháng năm dài đằng đẵng sau này, chúng ta có rất nhiều thời gian để từ từ bày tỏ tâm ý với nhau. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Cảm ơn cả nhà đã ủng hộ mình nha. Nếu thấy video hay thì nhớ bấm like và đăng ký kênh, giúp mình có thêm động lực cày video mới nhé. Đừng quên nhấn chuông thông báo để là người xem đầu tiên nha. Bye bye.